YouTube của Vương Tàu. Em xin tự giới thiệu, em là Vương Tàu, còn đây là em là Nam Trung Quốc. Vâng, trong video ngày hôm nay thì em xin mời quý vị và chúng em cùng nhau tham quan 10 điểm du lịch nổi tiếng nhất Trung Quốc trong chuyến du lịch miễn phí không đồng ngày hôm nay. Vâng, video này chính thức là sẽ mời quý vị khán giả là cùng chúng em là có một chuyến du lịch không đồng miễn phí hoàn toàn nhá, để thăm top 10 cái danh lam thắng cảnh du lịch nổi tiếng nhất Trung Quốc. Bây giờ đi chưa hay là tẹo nữa mới đi? Rồi đi luôn đi nhỉ, nhưng mà vé đặt rồi đúng không? Đúng rồi, không đồng đi thôi. 1. Tử Cấm Thành. Địa điểm thu hút nhiều khách du lịch nhất tại Bắc Kinh chính là khu vực bao quanh Tử Cấm Thành, vốn là khu vực nơi các vua chúa Triều Thanh, Minh sống suốt 5 thế kỷ. Tử Cấm Thành ngày nay đã trở thành viện bảo tàng lớn nhất thế giới, cất giữ những báu vật cổ quý giá nhất của Trung Quốc. Đây là một tổ hợp cung điện lớn với tổng diện tích 250,000 m2, cùng với 9.999 cung điện. Tất cả các kiến trúc đều được chạm khắc thủ công tinh xảo, tỉ mỉ với những chất liệu quý hiếm. Trong Tử Cấm Thành, nguy nga nhất phải kể đến Điện Thái Hòa. Đây là nơi vua chúa Nhiếp Chính cai quản việc nước. Đồ đạc trong điện đều được trang trí hình rồng, biểu tượng cho thiên tử. Bên trên có gần 13.000 tượng rồng. Gặp gỡ Tử Cấm Thành là một ấn tượng không thể phai, đủ để du khách phải thốt lên vì choáng ngợp. Mặc dù được xây dựng cách đây đã rất lâu, nhưng thành vẫn giữ nguyên được vẻ đẹp quyền uy, đồ sộ của mình, nhuốm lên đó chút màu huyền bí rất thu hút. Phải một lần đặt chân vào thành mới có thể cảm nhận hết sự rộng lớn của nó, nơi đã xảy ra biết bao sự kiện trọng đại trong lịch sử Trung Hoa. 2. Vạn Lý Trường Thành Great Wall. Bất đáo Trường Thành phi hảo hán chưa đến Vạn Lý Trường Thành chưa phải là hảo hán. Chuyến tham quan Trung Quốc sẽ không thể nào đầy đủ được nếu thiếu địa danh này. Lịch sử bức tường thành nổi tiếng này kéo dài qua 4 đời hoàng đế khác nhau, nhà Tần, nhà Hán, nhà Tùy, nhà Nam Tống. Mục tiêu xây dựng bức tường này là để chống giặc Hồ phía Bắc từ đời nhà Tần. Cũng vì xây dựng Great Wall mà nhân dân lầm than, khốn cùng. Hàng triệu người đã phải chết vì mục đích cao cả, phát sinh từ một lời sấm truyền của vị hoàng đế Tần Thủy Hoàng này. Trải dài 196 km, Vạn Lý Trường Thành thật sự là một pháo đài kiên cố bảo vệ Trung Quốc, từ ngày này qua năm khác. Với bề dày lịch sử còn nhiều ẩn số, đây chính là địa điểm rất đáng để du khách tới tham quan khi tới Trung Quốc. 3. Khu thắng cảnh Cửu Trại Câu. Nằm ở tỉnh Tứ Xuyên, Cửu Trại Câu trong tiếng của người Tây Tạng nghĩa là thung lũng 9 làng, để chỉ 9 ngôi làng nằm dọc theo chiều dài của khu vực này. Đây là nơi sinh sống của người Tây Tạng và người Khương trong nhiều thế kỷ. Với những ngọn núi phủ tuyết bao quanh cùng hồ nước đa sắc, Cửu Trại Câu được mệnh danh là chốn bồng lai tiên cảnh ở cõi trần. Khu du lịch đẹp nhất vào mùa thu, khí hậu đã khá mát mẻ. Cây cối chuyển màu lá khiến Cửu Trại Câu như khoác thêm tấm áo mới nhiều màu rực rỡ. Du khách tới đây không chỉ được chiêm ngưỡng khung cảnh thiên nhiên tuyệt diệu, mà còn được hòa mình vào xứ thần tiên có thật. 4. Phúc Kiến Thổ Lâu. Phúc Kiến Thổ Lâu chính là địa điểm du lịch nổi tiếng ở Trung Quốc với 20.000 thổ lâu, và được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới. Bạn có thể hiểu đơn giản thổ lâu chính là những tòa nhà được xây dựng theo phong cách kiến trúc cổ xưa ở Trung Quốc với mái ngói xám và tường đất sét vàng tạo điểm nhấn. Đa số các ngôi nhà ở đây đều được bao bọc một vòng tròn hoặc vuông bên ngoài trông rất độc đáo. Phúc Kiến Thổ Lâu có nguồn gốc từ người Khánh gia, Hakka, mặc dù đây là một công trình có quy mô lớn và phong cách tinh tế, nhưng lại chưa được nhiều du khách quốc tế biết đến. Vậy nên bạn có thể an tâm khi chọn nơi đây để du lịch, vì sẽ không phải lo lắng cảnh đông đúc, bon chen. 5. Thành cổ Phượng Hoàng Cổ Trấn. Phượng Hoàng Cổ Trấn nằm ở phía tây của tỉnh Hồ Nam, là thị trấn sở hữu nhiều cảnh quan tự nhiên đẹp như tranh vẽ, nổi bật nhất là núi non hùng vĩ, hồ nước thanh bình và bầu trời trong xanh. Tới Phượng Hoàng Cổ Trấn, chắc chắn bạn sẽ bị choáng ngợp trước bầu không khí huyền bí, cổ kính và vẻ đẹp nguyên sơ. Bạn có thể tới tham quan thị trấn vào bất kỳ thời điểm nào trong năm, nhưng khoảng thời gian đẹp nhất để đến đây là từ tháng 7 đến tháng 9, khi thời tiết dễ chịu, mát mẻ. Sườn núi được bao quanh bởi những hàng cây xanh tốt, những cánh đồng màu xanh và thậm chí cả sông Đà Giang cũng phản chiếu màu xanh lá cây. Bạn sẽ được tận mắt ngắm nhìn các cây cầu và các ngôi nhà độc đáo mà bạn thường thấy trong các bức tranh Trung Quốc truyền thống. Khung cảnh nơi đây trở nên thanh bình và cổ kính hơn khi sương mù dày đặc vào sáng sớm hay sau những cơn mưa. Đây là một trong những thị trấn đẹp nhất của Trung Quốc. 6. Thành cổ Lệ Giang. Lệ Giang là thành phố cổ nằm ở phía tây bắc tỉnh Vân Nam, Trung Quốc, sát với Tây Tạng, dưới chân núi Ngọc Long cao 5.596 m quanh năm tuyết phủ. Đô thị cổ Lệ Giang là một trong những di sản văn hóa thế giới được UNESCO công nhận. Lệ Giang đến giờ vẫn đặc quánh, không khí cổ kính, toát ra không chỉ từ những ngôi nhà, con phố, dòng kênh mà còn từ phong cách sống của cư dân.
Thành cổ Lệ Giang mang hơi hướng của Tây Tạng, nhưng lại có rất nhiều cây cầu bắc trên hệ thống sông Ngọc Hà chảy trong nội thành. Mỗi ngôi nhà đều trồng dương liễu và có dòng suối nhỏ trong veo chảy qua trước cửa nhà. Nếu nhìn qua bạn sẽ có cảm giác nơi này hơi ảm đạm với những màu sắc cũ, nhưng không phải vậy, hãy gọi đó là bình yên. Khám phá Lệ Giang cần sự kiên trì. 7. Núi Hoàng Sơn, An Huy. Từ lâu, Hoàng Sơn được biết đến là ngọn núi đẹp nhất ở Trung Quốc, và xuất hiện rất nhiều trong thi văn, hội họa nước này. Ngọn núi được công nhận là di sản thế giới vào năm 1990 bởi vẻ đẹp hoang sơ, mỹ lệ của nó. Núi Hoàng Sơn mang khung cảnh tuyệt đẹp của những khối đá kỳ lạ, những cây thông quý hiếm và những đám mây trắng trải dài như biển hòa quyện vào nhau. Đặc biệt, để thấy được vẻ đẹp quyến rũ thực sự của núi Hoàng Sơn, bạn hãy thử đến đây vào một ngày có sương mù và nhiều mây, thì sẽ cảm thấy như đang lạc vào chốn tiên cảnh. 8. Rừng đá Thạch Lâm, Vân Nam. Khu rừng đá này được thiên nhiên tạo ra trong hơn 400 triệu năm, mang đến cảnh quan hùng vĩ và kỳ bí. Nơi đây gồm hai khu vực chính là Đại Thạch Lâm và Tiểu Thạch Lâm. Đại Thạch Lâm sẽ khiến bạn bị mê hoặc bởi vẻ trắng lệ với những tảng đá, vách đá kỳ dị. Còn Tiểu Thạch Lâm lại có đủ loài kỳ hoa dị thảo đua nhau khoe sắc, tạo nên khung cảnh nên thơ kỳ lạ giữa rừng đá rộng lớn. Nhờ vẻ đẹp đó mà rừng đá Thạch Lâm từng được đoàn làm phim Tây Du Ký chọn làm bối cảnh Hoa Quả Sơn của Tôn Ngộ Không. 9. Trương Gia Giới, Hồ Nam. Trương Gia Giới là một trong những địa điểm du lịch nổi tiếng nhất Trung Quốc, với cảnh quan hoang sơ, hùng vĩ, những hẻm núi sâu, cột đá cao vút, độc đáo hay những cung đường quanh co, hiểm trở. Đặc biệt, những cột đá ở đây chính là nguồn cảm hứng cho các nhà làm phim tạo nên ngọn núi bay huyền ảo trong phim Avatar. Trương Gia Giới có vô vàn điểm tham quan thú vị mà bạn không thể bỏ lỡ, như con đèo 99 khúc cua, cổng trời Thiên Môn Sơn, cầu thủy tinh dài nhất thế giới, khu thắng cảnh Vũ Lăng Nguyên. 10. Thung lũng Bất Tử, Shangri-La. Shangri-La thành cổ nằm ở tây bắc tỉnh Vân Nam, gần với miền Tây Tạng. Nằm dưới thềm chân núi Himalaya, Shangri-La được bao quanh bởi những ngọn đồi tươi tốt, hồ nước tuyệt đẹp và không khí trong lành, mát mẻ, dễ chịu, cũng như tận hưởng cảm giác rõ rệt về 4 mùa xuân, hạ, thu, đông. Shangri-La cái tên ấn tượng với ý nghĩa đường chân trời đã mất. Shangri-La mang một vẻ đẹp mộc mạc nhưng cũng đầy quyến rũ. Nếu đến Shangri-La vào mùa thu bạn sẽ được bắt gặp một chốn tiên, lung linh nhất với thảm động thực vật đa dạng và rực rỡ sắc màu. Nhưng ngược lại, có một mùa đông vô cùng khắc nghiệt ở nơi đây, thời tiết rất khô, rất lạnh và thậm chí nhiệt độ có thể xuống dưới mức 0 độ C. Bạn sẽ phải lạc lối giữa núi Tuyết Ngọc Long, nơi tuyết phủ quanh năm, ngọn núi Trinh Nữ vì cho đến nay con người chưa một lần chinh phục được nó. Giữa thung lũng tuyết, xa xa dãy núi trắng xóa, trên là cảnh sắc trời xanh biếc, là đàn bò, là thấp thoáng hình ảnh của những con người nơi đây. Đến đây một lần thì bạn mới hiểu thiên đường là có thật.